Hello, hello, chào tất cả anh em. Chào tất cả anh em, tất cả người anh em thân thương của tôi. Hello, hello, hello. Nếu có season sau thì chơi mắc hardcore đi, hardcore thì tôi đã chơi một lần rồi anh em ạ. Đã chơi một lần mắc độ khó rồi và tôi đã vượt qua rồi, cho nên là chúng ta có thể là chúng ta sẽ trải nghiệm lần lượt tất cả các cái hành tinh thôi. Nếu mà sau khi hoàn thành cái hành tinh này thì cá nhân tôi đánh giá thì những cái hành tinh ấy thì chắc là khó nhất thì có Oasis thôi. Nhưng mà theo tôi thì cái Oasis nó khó cũng chỉ ở đầu game thôi. Còn sau thì khi mà giữa game chúng ta đã xử lý được đầu game rồi thì sau rất là dễ, chơi rất là ok, rất là khác bình thường thôi. Ok, chào tất cả anh em. Hôm sau làm game Isojo. Isojo là game gì? Trải nghiệm tất cả với mắc hát ai vãi đái nha. Ok anh em nhô. Ok. Hôm nay thì có chuyên mục nào? Được rồi, tôi sẽ điểm qua cái base của tôi một chút. Vài hôm rồi tôi chưa chơi lại thì tôi sẽ cần phải điểm qua lại cái base của tôi một chút. Lần trước là chúng ta đã có farm lúa rồi này, chúng ta đã có farm thông, chúng ta có farm cá, đúng không? Thì ngày hôm nay thì có thể là chúng ta sẽ tiến hành là nâng cấp cái farm rắn cũng như là farm hát. Đấy, nói chung là chúng ta sẽ củng cố cái động vật của chúng ta lên. Chúng ta sẽ củng cố cái farm động vật của chúng ta lên để củng cố cái lượng thức ăn cho base của chúng ta. Ok. Mãi bên nhau mình nhớ. Chính mắt nhỏ lại lúc Gen World mạch nó co lại vui lắm á, vãi đái. Chỉnh mạch nhỏ lại. Nuôi em gái. Game Isozo. Game nuôi em gái à? À đúng rồi. Tôi sẽ trong cái đợt sale Steam mới, trong cái đợt Summer Sale tới thì nếu mà có con game Stardew Valley thì tôi sẽ mua và tôi sẽ rủ anh em trong team chơi. Và anh em nào mà có con game đấy có thể cùng chơi được với tôi thì anh em hãy vào tham gia Discord để cùng anh em cùng nhau đi tán gái nhá. Ok. Không phải mạch nhỏ lại mà nó xích gần nhau hay lắm. À, chỉnh được map nhỏ được. Hôm nọ thấy có ông nào ở trong group này bảo là chỉnh được nhỏ map đấy, thấy hay phết. Hôm nào tôi cũng phải thử xem, hoặc là chỉnh to ra mình chơi map to cũng được mà, đúng không? Rồi, trong này thì hệ thống của chúng ta hoàn toàn tự động rồi. Tất cả các hệ thống thức ăn của chúng ta gần như là hoàn toàn tự động hết. Thì cả berry này, rồi là tiêu này. Cái cây này thì tôi nghĩ là không cần thiết đâu nhỉ. Có khi là bỏ đi đâu mà em. Link Discord thì anh em kéo xuống phần mô tả nhé. Link Discord anh em kéo xuống phần mô tả sẽ có. Cá này có rồi này. Cá đây. Có cá rồi. Con này sẽ đảm nhiệm vai trò là sinh sản, sinh trứng. Sao này không thể tới thức ăn này. Hết thức ăn rồi. Ăn đi cưng. Đớp đi. Đớp thật lực vào. Chả biết lúc nào GTA 5 giảm giá giờ mua chắc mắt. Vài tuần nữa là nó sẽ Summer Sale đây anh em ạ. Khoảng 4-5 tuần nữa, chắc khoảng 1 tháng nữa là nó sẽ Summer Sale đấy. Cái mùa sale mùa hè đấy. Năm nào sẽ có một cái mùa Summer Sale với Winter Sale mà anh em. 4 mùa, năm nào cũng sẽ có 4 mùa sale cho anh em. Cho nên là nếu mà anh em kiên nhẫn thì anh em có thể đợi các cái mùa sale mùa ấy thì nó sẽ rẻ. GTA 5 thì các mùa sale thì thường sẽ giảm 50%, 50% giá gốc.
thì nó rơi vào đâu đó khoảng hơn 200.000 thôi, khá là ok để anh em có thể trải nghiệm một con game siêu phẩm. Rồi tôi sẽ bơm cho con này nó căng cái claw lên. Tôi sẽ để ở đây là thời lượng xanh là 1. Không phải 05, 0,3 thì cấp một lần. Lúc nào nó giảm thì anh em nhắc với nhà. Ok, nếu mà lúc nào nó có summer sale thì tôi sẽ đăng trong Discord nha anh em. Sẽ đăng trong Discord. K2 chơi con gì ở K2 để tôi xem đó anh. Xem đó ông ơi. K2 để xem đó. Có thể là K2 hôm nay chúng ta sẽ chơi một con game nhẹ nhàng thôi. Hôm qua thì 2K chơi ấy rồi. Hôm qua 2K chơi game FPS rồi. K1 hôm qua là FIFA rồi, thì K2 hôm qua Stranded rồi, khá là căng thẳng, mệt mỏi. Thì hôm nay tôi đang tính là K2 chúng ta chơi một con game là gió nhẹ nhàng một chút. Tải bản crack liệu chơi được không? Bản crack thì chỉ chơi được với crack thôi, theo tôi biết là thế, chứ còn thì tôi cũng chưa thử. À mà Stranded anh bị gãy chân à? Tôi đang bị gãy chân anh em ạ. Tôi sẽ xem, tôi cũng chưa biết cách chữa. Trong đấy thì nó không có có một cái loại thuốc tôi chưa thử, nhưng mà không biết là thuốc đấy nó sẽ chữa cái bệnh gì. Nhưng mà hiện tại thì tôi vẫn chưa kiếm được cái thuốc đấy, khá là khó để làm được cái thuốc đấy. CO2 à? Chặt đi cho nhanh. Chặt rồi sao đi được anh em? Ô là lá, âm 27 độ. Nhiệt độ ở đây khá là ổn này. Ổn định trong mức 16 độ, 15, 16 độ. Lúa mì của chúng ta sống bình thường. Trong khu lúa mì to đùng tự nhiên như thế này nó cũng thoải mái dùng rồi. Sắp lạnh hết ra ngoài này rồi. Ok. Rồi, chúng ta sẽ xem nào. Hôm nay chúng ta sẽ xử lý lốt những cái mạch nước này, mạch hơi nước mát. Em biết cách chữa kiểu gì anh em? Say chưa? Say gì? Mẹ về từ bao giờ rồi còn giờ say? Quá là nhiệt. Ôi thôi bỏ mẹ tôi rồi. Chì, sao nó sẽ bằng chì ở đây này. Ở đây và xây bằng sắt anh em. Đây, khoe với anh em cái điện ethanol của tôi này. Đây là điện ethanol của tôi nhá. Đấy. Đây là khu điện ethanol của tôi. Phát điện chất đốt. Bên dưới này sẽ là sản xuất ethanol. Gỗ thì sẽ từ cái farm này kéo lên. Đấy. Gỗ thì từ đây ra. Gỗ này thì của tôi là sẽ vô hạn này. Đấy. Gỗ thì sẽ vô hạn. Kéo gỗ từ đây lên, đem ra đây để chúng ta tinh chế ethanol, xong rồi dùng ethanol để chúng ta đốt ra điện. Đấy. Đây là khu điện của tôi. Khu điện, cái ethanol này nó sẽ bù lại khi mà những cái những cái mạch ga này nó ngừng hoạt động. Cái mạch ga này của tôi đang ngừng hoạt động rồi. À đây, cái này thì vẫn hoạt động này. Quá tải à? Xây bằng sắt. Ai da.
Nhựa thì rất là nhiều. Nhựa thì cực kỳ nhiều. Nếu tôi có lên xây thêm một khu Reco này nhá không nhỉ? Ở đây tôi còn một cái mạch nữa. Mạch vụn băng. Tôi khá là nhiều nước bẩn. Tôi có một mạch vụn băng này. Với tình hình hiện tại của tôi thì không thiếu nước anh em ạ. Để anh em thử cho tôi một ý kiến xem là chúng ta nên làm gì với cái mạch vụn băng này. Chúng ta nên dùng để hạ nhiệt hay là dùng để tưới cây hay gì đấy. Tôi nghĩ là cứ đào ra thôi nhỉ. Sau thì chúng ta sẽ dùng cái gì thì dùng. Tôi nghĩ là sẽ cứ đào ra thôi cho nó phun tự do trước đã. Rút dầu à? Rút dầu bằng nước lạnh thì nó hơi phí không? Chúng ta có thể rút dầu bằng cái nước này. À, ok anh em ơi, tôi sẽ dùng cái mạch này và tôi làm mát cái mạch này. Ổn không anh em? Ổn chứ quá, ổn quá luôn. Tôi sẽ dùng cái mạch này để tôi làm mát cái mạch này nhá anh em. Đó. Tôi dùng mạch này để làm mát mạch này. Đấy, thì hai mạch nó sẽ bù trừ cho nhau, bù trừ cái nhiệt độ cho nhau. Nó tên là Splin ở bên trên cái thuốc mà chữa rắn cắn ấy. Thế à? Ok. Ở dưới này còn một mạch nữa. Đuối lửa nhỏ này. Đuối lửa này chắc là dùng để dùng trong việc khai thác dầu thôi anh em. Đuối lửa khai thác dầu. Rút dầu thì tôi dùng nước, nói chung là cũng nhiều nước mà nhỉ. Khá là nhiều nước chứ. Tôi mở map nốt đi. Bụp ra. Cần mỗi que với một dây thừng là được. Phải đái. Đâu làm gì mà dễ thế. Không dễ thế đâu. Gỗ xẻ ở đây này. Xây cho cái này đi. Xây ở đây thôi chứ tôi cũng chưa biết chuyển đi đâu. Cái đất bẩn này chưa biết chuyển đi đâu bây giờ. Ổn không? Ổn. Em cũng chơi mà. Thế à? Được rồi, tôi sẽ tìm hiểu thêm cả wiki nữa. Gãy chân là hết chạy luôn. Gặp cua gặp cái con cạp cho nên thối mồm này. Mở bay thôi anh em. 600 ngày mà chưa mở hết bay là hơi chậm đấy anh em. Kích hai bên thì cũng hết rồi. Ở đây còn một cái rầu rò rỉ nữa. Mạch nước đây. Mạch nước ở đây hơi xấu nha. Rộng ghê.
Bên này một khu băng nữa. Một, hai, ba, bốn. Đào hết đi cho nó rộng rãi. Ting, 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 ting. Có vẻ mạch nó thường khá là tập trung tại một chỗ anh em. Cái map của tôi nó đang tập trung tất cả các mạch tại một chỗ. Đi đây, đang thiếu carbon tinh chế à? Hóa ra thiếu cơ. Khá là nhiều thép anh em. Ở dưới này lại có nước này. Ai da. Ui, tôi phải công nhận là cái map này cực kỳ nhiều ấy luôn anh em. Cực kỳ nhiều kim loại luôn ấy. Mai lại đổi ca đi anh. Strandip lên đầu như hôm nọ ấy. Rồi để mai tôi xem anh em như thế nào. Bởi vì là bây giờ chúng ta còn có thêm cả Green Hell và H1 nữa. Tôi sẽ mai rồi tôi sẽ sắp xếp xem cả tinh thần anh em xem như thế nào. Sau đó thì tôi sẽ tiến hành đổi ca. Nếu mà anh em chơi Green Hell được K2 thì tôi sẽ đẩy Stranded xuống K1 để phục vụ một số anh em là một số anh em xem Stranded là không xem được muộn đúng không? Mạng lag á thầy. Sao lại mạng lag nhỉ? Thế thì nó mạng thầy rồi. Nào. Cắm thẳng xuống dưới. Cái này người ta gọi là khai thác ở đây là cái gì địa nhỉ? Cắm thẳng xuống đất đấy, kiểu khoan dầu anh em. Kiểu đó đó. Toàn phải xem lại à. Thì nói chung là những cái con game mà chơi single nên tôi muốn đẩy sang K2 thì tôi sẽ thì anh em cú đêm sẽ dễ theo dõi hơn. Còn những K1 thì tôi sẽ dành cho những con game nào mà anh em sẽ co-op với nhau ấy. Thì chúng ta sẽ thoải mái trong việc giao tiếp, chúng ta hò hét nói chuyện được thoải mái. Ở đêm rồi thì nói chuyện rất là khó bởi vì là còn ảnh hưởng đến những người xung quanh nữa. Bản thân tôi thì không vấn đề gì, nhưng mà nếu mà nói nhiều quá thì nó đâm ra nó cũng sinh ra một số những vấn đề khá là nhạy cảm cho những người khác, người ta còn khi cảm thấy phiền thôi. Cho nên nghĩ cho người khác một chút. Theo tôi là vậy. Tảo rất là nhiều luôn nhé. Tảo cực kỳ nhiều. Hiệu cơ tảo đấy, tảo còn 7 tấn nữa. Lag à? Lag anh em F5 đi. Anh em F5 giúp tôi nhé. Anh em nào mà dùng điện thoại thì anh em có thể thoát ra vào lại. Tôi xem mấy thì vẫn bình thường. Tôi xem review thì vẫn bình thường nhé anh em nhé. Tôi xem review thì vẫn bình thường em ạ. Anh em có thể thoát ra vào lại hoặc là F5 nhé. Tải lại trang đi.
Bum, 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 bum. What the fuck? Bánh mì tiêu không à? Toàn bánh mì tiêu các thứ luôn này. Sovon à? Hay là tôi nuôi Sovon nhỉ anh em nhỉ? Nuôi Sovon nữa. Hello ông. Hello nha. Lâu rồi mới quay lại rắn. Hello. Thì cứ lâu lâu một vài hôm chúng ta lại quay trở lại chơi lắn. Ở đây lại được thu hoạch gỗ rồi này. Đấy. Xịt. Đó. Nó sẽ giữ cho đến khi cây nó bị trụi hết thì nó sẽ thả ra. Hết rồi đấy. Rồi, thả ra. Đóng lại. Đó. Ui, mẹ map mình nhiều poop ngàn cân vãi đái nha anh em này. Mình có nên trồng nuôi con poop nào không nhỉ? Tôi tìm thử xem có cái biome muối không? Hình như không rồi. Không có biome muối anh em ạ. Không có biome muối thì thôi tôi không nuôi con đấy nữa. Hình như bên này có khí ga. Có khí ga. Ôi sao? Có khí ga anh em nhớ. Mạch dầu bình thường thôi, không phải mạch ga. Cởi bỏ luôn. Cởi bỏ này có điều kiện này. Thôi thế là xong, vừa vào nghe được câu bánh mì. Sao lại bánh mì? Bánh mì gì? Sập á? What the fuck? Alo. Xem được chưa anh em? Ổn chưa? Vẫn nát đúng không? Alo. Được chưa? Má, thằng YouTube nó hơi bị ngáo anh em ạ. Tôi stream thì vẫn bình thường anh em ạ. Có thể là do cái server chính thống của thằng YouTube này nó đang bị vấn đề. Server của thằng YouTube nó đang bị vấn đề anh em ạ. Tôi vừa phải đổi cái server dự phòng của thằng YouTube. Tôi vừa phải đổi sang cái server dự phòng của thằng YouTube này anh em. Ok, anh em xem được rồi. Mẹ rồi, dạo này YouTube làm ăn chán đấy. Rồi, tiếp tục cho anh em. Có vẻ cũng hơi lag đúng không? Không được mượt cho lắm. Vẫn chưa được mượt mà cho lắm đúng không? Má, YouTube dạo này nó làm ăn vớ vẩn thật.
Hai hệ thống oxy của tôi đây. Một bên là mát ở trên, một bên là mát ở dưới. Đầy căng luôn, chưa bao giờ là thừa. Hơi giật hình à? Chắc là cái server dự phòng thì nó chưa được ok lắm đâu anh em. Anh em nghe tiếng tôi có ổn không ấy? Tiếng ổn là ok. Bên dưới này có nước thì tôi nghĩ là bên dưới này sẽ có một cái gì đó. Hy vọng là sẽ thế. Tôi sẽ đẩy ưu tiên xây dựng lên. Xây dựng và đào bới. Tinh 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 tinh. Nước mênh mông luôn, nước rất nhiều luôn. Hôm nay có đàn cá con này anh em, hôm nay có thịt cá đây. Nhưng mà ở chỗ này mình sẽ không kiểm soát được cái lượng thịt nó chết khi nó chết. Thế nào tôi phải bắt hết cái đống kia lên. Tôi sẽ xây chỗ này thành cửa luôn để tôi đập lốt cái đất này đi. Đó, xây như này. Đó, xây luôn thành như này anh em nhé. Ok anh em nhô. Ok luôn anh em nhô. Ok luôn anh em nhô. Lag à? Lag đúng không? YouTube với các thứ này dạo này hơi làm ăn hơi chán nhỉ. Hơi lag đúng không? Có thể trồng được 3 loại chất lỏng lên không? Trồng thì trồng được, nhưng mà với một cái diện tích nhỏ thì vẫn được. Đây, cơ bản ở đây này. Nói chung là vẫn trồng được anh em ạ. Vẫn trồng được 3 loại chất lỏng. Nhưng mà với một cái diện tích nhỏ, với một cái, bằng một cái cửa nước thì khó làm thôi, nhưng mà mình vẫn có thể làm được. Thực sự là cái điều đấy thì không đáng làm cho lắm. Bởi vì là bình thường thì mình chỉ cần cái cửa hai ô là đệ có thể chạy qua rồi. Anh em có lag không để tôi đổi lại cái server cũ cho của nó nào. Anh em xem có bị lag quá hay không, xem có giật lag gì không để tôi đổi lại cái server cũ. Tôi đang dùng server dự phòng của YouTube đấy. Có lag đâu, lại lag hơn. Vậy đái vậy. Hỏng do quá nhiệt. Ủa sao chỗ này nóng vậy? Ủa vậy đái.
ấy. X Hamster ơi, làm gì đây ông X Hamster ơi? Sao lại đứng ở đây thế này? À, có vẻ như là đào hết việc rồi. Đấy, được rồi. Tối nay có Don't State không? Thấy lúc chơi lúc chiều nhưng lúc đó đang chơi server Soren chơi hả? Soren rồi ông chơi Don't Step hả? Don't Step thì lúc mà nếu mà đêm quá thì anh em ngủ hết rồi cho nên không có người chơi anh em ạ. Chơi thì chỉ chơi K1 thôi. Để một cây băng trước cửa cho nó mát cũng được nhỉ. Đấy, thôi để một cây băng ở đây nhá. Là một cây băng nhẹ nhàng ở đây đi. Soren cũng chơi ấy hả? Cũng chơi Don't Step rồi hả? Thế nào rủ hắn chơi cùng. Chơi trốn thôi, không chơi với gái. Ai già, mẹ mình rủ đéo chơi nhá, mẹ chơi với gái. Ai già, thanh niên rất là vãi đài nhá. Chất lọc nhắm cát vào. Rất là gì và lầy nọ đấy. Rất ra gì và lầy lọ đấy. Don't step together, nó vào cứ bị một mình thì hiểu rồi đấy. Sorry rồi chơi Conan rồi. Mấy lần mình rủ thì toàn kêu là chơi Conan rồi, không chơi đâu. Té ra là chơi một mình mấy gái. Trời ơi. Thì cũng phải thôi. Mấy khi có gái đâu. Nó rủ Riku chơi nhưng mà Riku bảo là không thích con game này. Thôi, chịu thôi. Không thích bị chết đói. Chơi toàn chết đói nên là không thích. Rồi, thông cảm được. Cũng là con trai với nhau cả. Khanh Phương Chu thì cũng là con gái mà sao lại mẹ bị bơ à? Cũng là con gái mà, hay là fake đây, hay là fake gái? Fake gái à? Cũng là gái mà sao lại bị đi một mình thì đéo nào? Bị ông ấy bỏ đi một mình thì đéo nào? Đéo được rồi. Cái này là đéo được rồi. Dưới này đào hết dưới này đi thì. Nhiều chì vãi đái luôn thật. Đào hết cái chỗ này ra thì không à. Ôi giời ơi, giới tính nào thì nói thế. Fake gì tôi không phải bóng không? Hả? Giới tính nào thì nói thế. Fake gì? Khanh Phương Chu tôi vẫn chưa biết là có phải là gái hay không. Nếu mà gái mà bị bơ thì đúng là phải xem lại thanh niên Soren thế nào chứ còn nếu mà là trai thì bơ thì cũng phải thôi. Có gái thì người ta quan tâm gái hơn thì đéo ai. Đéo mẹ. Đào rộng hết cái chỗ này ra. Dưới này là magma đây. Tôi có lên làm một cái điện ở dưới này không nhỉ? Làm điện hơi nước ở dưới này. Rất là nhiều nước quá.
Chơi vui thôi chứ so em biết tôi chưa có bồ mà. À. Chu này trước là mình cũng biết bên trước mình livestream bên Facebook là cũng gặp nhiều anh em ạ. Bạn này trước mình cũng gặp nhiều bên Facebook đấy. Trước mình livestream bên Facebook là cũng gặp nhiều, nói chung là cũng cùng trong cái group của Oxygen. Nên là cũng biết. Họ biết thôi chứ cũng không thân đâu anh em. Rồi, cố gắng làm việc đi. Đào nốt cho xuống dưới này. Đào tung cái khu mỏ dầu đến lên cho nó thoáng. Tinh chuẩn rồi. Họ Riku thì biết tôi. Tôi cũng mới biết Riku mới gần đây thôi à. Trước chơi với Riku hoài rồi. Thế à? Kiểu anh em hơi cây khế thôi chứ gì. Không, cây khế thì cũng không hẳn là cây khế đâu anh em ạ. Trước có cùng group, nói chung là có quen nhau bên group thôi anh em. Cùng group, trong group thì trước tôi livestream con này thì anh em biết rồi. Anh em trong group đều tham gia, đều ủng hộ rất là nhiệt tình. Xưa thì tôi stream bên Facebook anh em ạ, chứ không stream bên YouTube. Đa số là stream bên Facebook nhiều. Mẹ sao mình chơi 25 năm nay rồi em gặp được con gái nào. Thế thì thầy phải xem lại thầy thôi. Đèo mẹ. Gì đây? Thanh niên sơn sụt xịt làm sao đây? Để nâng cấp cho thanh niên sơn sụt xịt này cái. Sơn sụt xịt này. Đấy, đào đi. Khổ kìa. Chưa được học đào. Cho mỗi thanh niên một skill đào đi. Skill đào sơ cấp. Để có gì nó còn tự vệ được. Không nó cứ đợi thằng khác cứu thì đâu bao giờ. Cho mỗi thằng một skill đào sơ cấp. Ít nhất là học sơ cấp. Rồi. À thằng dưới cùng này cho học này luôn đi. Đào luôn cho nó thành hơi nước luôn á. Thế này thì toang, hơi nước nó bốc lên trên này hết. Mình cần phải quay lại đã anh em. Quay lại đã. Đào sao? Không được. Ai chơi ẩu đỏa thế? Ai lại chơi ẩu thế? Không ẩu được. Ẩu là toang. Trai gái như nhau mà. Thì trai gái thì đồng ý là trai gái như nhau, nhưng mà trong một cái động trai thì gặp gái thì tất nhiên nó phải phấn khởi rồi. Đúng rồi, trai hay gái thì nó cũng phải biết đào mỏ. Anh em nói chí phải. Trai hay gái thì cũng phải đào mỏ hết. Tôi lúc nào tôi cũng mắc đào với ship cả. Cho một chiêu đào thôi. Cho một chiêu đào này rồi. Đào nhiều quá đâm ra là nó stress. Cho học ít nghề thôi, cho nó làm việc khác nữa. Lâu phải xem nhà đi. Nhà có gì đâu phải xem. Nhà giờ bo đoi rồi. Nhà bo đoi không cần phải xem. Nhà vứt đấy cũng được. Đây nhà chúng ta đang đứng ở nhà tán gẫu rồi này. Đấy chưa? Này thầy Hiếu này. Thầy Hiếu với X Hunter này. Đi làm đi. Mẹ dưới này đầy việc dân đi. Này. À hết việc rồi. Làm tiếp đi. Ở nhà đừng tán gẫu. Va vơ vẩn. Uýnh vào trận rồi. Uầy, cái khu dầu này cũng được là phết đấy chứ. Nó định mệnh. Cái đéo là cái thang này chọc đúng cái mạch dầu ạ. Khó đấy.
Bữa nào chơi Don't Stress thì rủ nhé. Ok. Trong Discord thì anh em đều rủ hết mà. Có để ý Discord thì sẽ thấy anh em rủ nhau chơi đấy. Vui mà, có nhiều anh em chơi cùng nhau thì vui lắm. Còn đấy chơi một mình, 1-2 người chơi thì cũng hơi chán thật, nhưng mà nếu mà anh em đông đủ anh em chơi vui mà. Chơi vui vãi đái luôn. Bữa rủ Soren chơi mà thấy Soren cũng có vẻ là cũng máu chơi, nhưng mà cứ bảo là bận chơi Conan Exilis rồi, không chơi. Tôi phát hiện ra cái màn hình bằng kính cái gì ốp vào nhà tăng trang trí mà nó màu đen trông đẹp cực. Cái đấy tôi biết rồi. Mình kết nối không kết nối dây tự động nó thì nó cũng đẹp mà, đẹp hơn cái tường gạch này đấy, đẹp hơn cái tường này, nó kiểu óng ánh. Cái đấy tôi biết rồi, nhưng mà giờ chưa tinh chế được thủy tinh cho nên là chưa mơ mộng gì hết, cứ mẹ dân dã mà chiến thôi anh em. Gặp gái thì phải hú. Để hôm nào bảo Soren, ông cứ rủ tôi chơi Conan nhưng không hợp game đó lắm. Hôm nào bảo Soren chơi cùng. Bên này anh em chơi cũng đông lắm. Bên này anh em chơi lúc nào cũng mắc server không à. Chơi thì bảo ấy để tôi sắp xếp. Tôi sắp xếp thời gian để, bởi vì là bên này thì cũng không phải là lúc nào anh em cũng chơi được hết đâu, cho nên là tôi sắp xếp thời gian cho anh em hợp lý để anh em cùng có thể chơi cùng nhau được, cùng vui vẻ. Không người chơi được người được chơi, người không chơi thì nó cũng hơi bị. Có một số anh em muốn chơi cùng nhau là vui. Để mấy hôm nữa tôi hỏi vợ xin tiền dạy tôi chơi với. Đấy, cái đường này đường đào. Đấy, mà làm cái này thôi. Đó, đó. Như này thôi. Đào hết đi. Bên dưới này hỏng cái gì vậy? Hỏng cái này à? Ui, vãi đái mẹ. 600 độ hơi nước. Nái đi. Có đụng cái gì ở đây hả? Chì nóng chảy. Ui mẹ, cây băng ở đây hỏng hết này. Ồ, đây là khu băng anh em ơi. Khu băng chạm với lại cái khu này sao nó nóng vậy nhở? Vãi đái vậy. Đéo gì 400 độ liền thế này. Sao rồi. Đây là khu băng này anh em. Khu băng này nó bị hóa nước hết rồi đây này. Ở đây toàn là cây băng thôi. Oh my chuối. Ôi trời ơi, mẹ chì nóng chảy này. Trời ơi, nhìn nó có xót xa không chứ. Ui, mẹ toàn bộ là chì nóng chảy với petroleum. Xót xa quá. Xót xa. Mẹ. Khổ thân. Khổ cái thân tôi. Oh my chuối. Bên này đào được hết chưa? Đào sang bên này đi. Rồi. Ở chỗ này mình cứ đứng dưới này mình chọc được.
Chắc chỗ này được đi nhiều nước. Hình như ở đây là khu băng anh em ạ. Đúng rồi, hình như là ở đây khu băng đấy. Đây này, quặng Wolfram này, ở đây là khu băng. Khu băng nó gặp nhiệt độ cao cho nên là nó tan thành nước. Đấy. Cho anh em nào mà có câu hỏi là tại sao ở chỗ này nhiều nước thế nhỉ, thì chỗ này là khu băng đấy nhá. Nên là khu băng. Có cả quặng Wolfram này anh em biết rồi. Quặng Wolfram này thì nó chỉ có ở khu băng thôi, cho nên là băng nó tan hết rồi nó trơ ra, còn Wolfram đây này, quặng này cả hạt giống băng đây này, đấy rất là nhiều hạt giống luôn. Tí nữa mình ra mình lấy đào tiếp. Tôi thông luôn hai bên này cho nó đồng nhất. Ngày xưa con game này ta thấy có chị Windy Chippy, WinChippy ấy, cái chị Mỹ Linh ấy, ở trong group là tên Facebook là Nguyễn Mỹ Linh, cũng chơi con này đấy, bây giờ không thấy chơi nữa, cũng không thấy livestream nữa. Toang rồi, sao lại toang rồi? Có gì đâu mà toang. Sao lại toang nhỉ anh em nhỉ? Mọi thứ rất thuận hòa mà anh em, sao lại toang nhỉ? Không hề toang một tí nào hết anh em. Rất là thuận hòa luôn. Mọi thứ rất ôn hòa luôn. Làm khu cách nhiệt nó không toang hết khu luôn, giàu. Sao đó? Có gì đâu mà toang. Khu này thì nó chỉ thành petro thôi, không toang được đâu. Cùng lắm mà thành petro mới chì thôi. Chì nóng chảy. Tôi sẽ lau hết cái chỗ này nếu lau được. Trên này lau được không nhỉ? Lau được này. Lau được. Tôi dọn hết cái chỗ này đi. Đào thông luôn hai bên nhé anh em nhé. Phá hết. Phá hết nhá. Phá hết anh em nhớ. Phá hết nhá. Ở dưới này chắc đội sắp phá hết luôn anh em. Ấy, tự phá đi cưng ơi. Đó, phá hết nhá anh em nhá. Để lại một cái này thôi. Út cha, từ từ. Chỗ này cẩn thận là mày không lên được đâu á. Ở đây là đá magma luôn. Đá magma này. Tôi khai thác được hết khu dầu luôn anh em ạ. Ây giời, nhắm thín luôn. Nhắm thín mẹ luôn.
Đấy, sẽ đái dầm. Xong bơm kiểu gì á? Bơm cái gì? Đấu dầu này tôi có thể bỏ đi luôn mà, đâu cần bơm đâu. Ấy, con này sao này? Ui giời, mẹ ngủ ở đây luôn. Hiếu lợn, ôi mẹ hiếu lợn nó ngủ dưới này này. Hiếu lợn ơi, mẹ hiếu lợn. Thôi Hoàng Anh sắp tử rồi. Thôi xong rồi. Vĩnh biệt em. Thằng hiếu lợn dậy đi em ơi, mẹ. Cứu nó nhanh lên. Cứu nó. Hoàng Anh ơi cố lên em ơi. Lên, ngột ngạt rồi, lên đi em ơi. Ok. Ôi ôi mẹ tí nữa thì chết thằng em tôi. Toàn quá, toàn quá. Ok nhá, lại bình thường rồi nhá. Lại bình thường rồi nhá. Thằng nào lại ngột ngạt đấy? Pao. Giải tán hết cái chỗ này. Ấy đừng có phá, đừng có phá thang. Phá gì thì phá, đừng phá thang. Phá thang này đéo ổn rồi. Thầy căng thang ngang ra chứ đào khoét kiểu này thì thế nào cũng chết đệ. Đó, cần gì. Đập được, không phải lo. Chết làm sao được. Không lo. Không chết được. Thầy Hiếu chết rách mảng nghĩ à? What the fuck? Ui Hoàng Võ. Ui ôi. Vãi cả đói vô bờ bến. Buồn đái. Đéo về được. Nani? Phun đồ. Đéo về được nè. Nó sẽ chạy ra đây, vòng ở đây, nhận đây, đi lên, đi về, đúng không? Mình có thể đào ở đây. Lại đớp tiếp cái vãi cả đái. Ôi đớp. Ui đéo đớp lắm thế mẹ. Stress đéo giải tỏa stress bằng cách đi ăn à. Mày cứt thật. Cho tôi đấy. Stress 100% chứ không phải đói. Nó stress, nó đớp nhiều vậy cứt. Chỗ này thành hơi nước hết rồi. Nóng quá. Chỗ này toàn 300 độ không à. Nên là nó thành hơi nước thì phải thôi. Thế sau chắc làm chỗ này thành khu khai thác điện. Khai thác hết cái đống magma thì chắc là cũng vãi đái điện rồi đấy. Bên trên là mạch dầu.
Tớ né khu dầu ra. Công trình hỏng à. Ôi, what the fuck. Ôi sao hỏng nhỉ? À, một thằng đệ giận dữ. Mẹ vãi cả stress đấm đồ. Thằng cáo đẹp dai đúng không? Chuẩn mẹ luôn. Tao lại sa thải mày bây giờ. Không, thằng này nuốt chửng mọi thứ mà. Đâu phải đâu nhỉ? Hoàng Anh à? À đúng rồi, thằng Hoàng Anh. Thằng này chuẩn mẹ luôn. Phá hoại. Đúng rồi. Thằng mất dậy này. Ai rồi đừng ai giật mặt này, mặt mũi này, ai rồi. Ai chứ đừng có đập cái này đâu đâu, không được nhá, không được nhá, không được đập cái này đâu. Cút ra chỗ khác. Đi mẹ toang rồi anh em. Rồi cái này nó phọt ra ngoài phát án cứt rồi anh em. Đừng có đập mà, đừng có đập nữa mà. Thì cả lo đừng nó xây luôn. Đừng xây luôn. Nhanh lên xây đi. Xây. No. May quá. Ôi, bên trong là CO2 cũng được. Tuy nhiên thì đéo phải clo nữa. Clo thoát ra ngoài rồi, bên trong là CO2 rồi. Hả dạ kia. Cái dạ đào lung tung. Đâu có đâu, nó có để lối về mà. Trời ơi, đéo hiểu kiểu gì à. Mẹ, mấy thằng đệ mất dậy. Mấy thằng này bỏ đói mấy hôm. Có Slicker dung nham đây này. Mấy thằng này phải bỏ đói mấy hôm nó mới chừa được. Lũ này về đấm hết cả đồ thì mẹ đéo hiểu kiểu gì. Hoàng Võ thì hình như là thằng này bị rách màng nhĩ thôi, không bị gì cả. Cái đéo nào ở nhà này biết rách màng nhĩ được nhỉ? Tôi phải xem ở nhà nào. Đây. Nguyên nhân này anh em ơi. Đây. Đây là nguyên nhân anh em. Chính là nó đấy. Nhà 4.000 như thế này thì không rách màng nhĩ mà hơi lạ. Rồi, sợ mày khổ. Đéo chịu được. Khổ đéo chịu được. Nội thất. Đốt mấy cái đá điêu khắc vào đây cho nó. Để xem stress đi. Nói chung thầy không để ý một loạt đái dầm. Không, đái dầm đâu có ảnh hưởng đến stress đâu nhỉ. Nó không đi về, nhưng mà bây giờ có đường đi về rồi mà. Tôi đào luôn để đường đi về cho nó mà nhỉ. Tôi đào lung tung đâu. Đào rất khoa học luôn. Đào cực kỳ khoa học mẹ luôn. Đéo hiểu sao vẫn đéo có đường về. Chỗ đồn step PVP đưa đồ mà đánh người ta. Tôi đâu có đánh đâu. Mẹ oan quá. Người ta đánh, nó đánh mà. Thằng Hiếu Lợn sao này không về được nhỉ? Thằng Hiếu Lợn hình như là đang full đồ ở đây. Ở đâu không phải. Sẵn sàng. Nó đủ mà nhỉ? Sao lại đứng đây và nó hết đường về nhỉ?
trèo lên đây nó có thể đi về mà. Ủa, hoặc là nó đi sang bên này, chạy vào đây, qua đây. À, đường này không nhảy xuống được à? Không vậy đái vậy. Về được chưa Hiếu Lợn ơi? Đâu rồi, Hiếu Lợn đâu rồi? Về bình thường mà. Đéo hiểu sao luôn. Mắc mẹ ở đấy luôn. Có thằng nào nó lại cậu. Thằng nào nó lại bắt đầu chửi bậy rồi. Nó lại chuẩn bị đấm đá một cái gì đó rồi. Cho hai bên chúng ta đang không thông nhau cho nên là nó dễ ném đồ nữa. Thế thì tôi sẽ để cởi bỏ luôn. Đó. Tôi để cởi bỏ luôn ở đây để cho chúng nó về nó cởi ở đây. Đái dầm là do nó không về được. Thế lại bảo không stress. Anh em xem đấy, thấy rõ luôn ạ. Không qua học một tí nào. Nhìn kiểu gì có đi khổ đéo chịu được. Đây, đảo mẹ đây. Đến đây thôi. Đây. Vẫn để đường nó lên. Ở chỗ này vẫn đào được này. Thôi, tôi đào đâu cần thang đâu à. Vẫn thừa một cục rồi này, đéo hiểu. Nói chung là tại có cái tàn tích ở đây thôi. Tất cả là do cái tàn tích ở đây làm tôi làm đống đệ của tôi không đi được. Khốn khổ khốn nạn. Hình như vừa có đệ chìm xuống hay nhìn nhầm. Đệ đâu? Đâu làm gì có đâu, đéo làm gì có đâu. Không có nha, không có anh em nhớ, làm gì có đâu anh em nhớ, không có đâu anh em nhớ, anh em bảo giác thôi nhớ. Chỗ này sắp thành hơi nước hết rồi. Bắt đầu nó tràn lên trên này rồi. Khu băng của mình nó cũng được này, nó hóa lỏng hết khu băng này cũng được này. Ở khu băng này tôi không cần đâu. Khu băng này toàn nước bẩn thôi. Tôi cho nó hóa nước hết để nó thành lọc hết nước bẩn ra, nó thành đất. Tôi không cần cái khu băng đấy. Thằng nhân vật Hoàng Anh nó phá vậy. Đẹp. Xây thêm mấy cái trạm nó có phải hơn không á? Hay xây thêm trạm nhỉ? Xây thêm trạm nhá. Mình 12 thằng mà, có vẻ hơi thiếu. Tôi sẽ xây bằng hết sắt rồi à? Dùng nhôm vậy. 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. À thôi, cái này để đi 4, 5, 6, 7. Cái này 7. Cái này mình sẽ cho nhôm hay đồng nhỉ? Tôi sẽ đồng đi. Nghiền hết đồng ra. 9 tấn đồng.
9 tấn. Ấy, không lại 9 tấn. Rồi, ok anh em nhớ. Chỗ này là 7, 14, 16 đi. 16 bộ. Rồi, nối thêm ống nữa. Ok. Ok ngay. Dây điện này. Chỉ dây điện này. Không chuột hôm nay có vấn đề gì? Chả có vấn đề gì cả. Hello anh em. Tôi đâu có vấn đề gì đâu. Stress cao quá. Thế Nam béo bị stress rồi. Thời Nam béo à. Thế Nam béo đi ấy thế nên làm sao thế này nhỉ? Đã tắm phòng ngủ tiện nghi. Tôi phải check lại xem. Thầy Nam béo. Không vào phòng này à? Không vào phòng sạch lớn à? Nam béo sao này? Vẫn rách màng nhĩ á, với cái đấy. Rồi, nói chung là thêm cái độ này đi cho chúng nó đi thoải mái. Nôn mửa. Ui dồi ôi. Có ra nước bẩn không nhỉ? Có không? Không nó. Không sao đâu. Nôn mửa vớ vẩn thôi. Vãi cả chơi thuốc quá liều. Chì á, chì gì? Xây bằng nhôm nó mới bảo vệ được 75, chì nó bị trừ 25 ấy, 25 nhiệt độ quá tải cho nên không xây. Chì tôi chỉ xây dây điện thôi, xây dây điện ok nhất. Vẫn có thằng nó đang đây này. Ui ôi nhoài, ui ôi BBQ của em anh ơi. Ôi anh dai ơi, mẹ ui ôi nó ăn thế này thì cần đéo nên là BBQ của tôi nữa. Ui ôi. Thanh niên này thì vẫn cười hớn hở cái Đinh Nguyên. Ôi trời ơi mẹ ra được miếng nào nó đập sạch. Ui ôi nó nhai, đói vơ bờ bịt. 4.000 calo trên ngày, tức là cũng không nhiều lắm, thoải mái. 4.000 calo một ngày. Thôi giải tỏa stress bằng cách ăn nhiều, ok fine. Nước đi hay đấy. Cái này không đào được nữa hả? Phá hết ăn hết. Phá nhà cho anh. Kiểu tưng tửng xong mấy cái cơ bản như kiểu kẹt đệ thì cũng không nhận ra. Tăng giờ nghỉ lên nó mới đủ thời gian ăn mỗi ngày. Không phải đâu. Nó đang bị stress là do cái đây này. Nó do cái bị rách màng nhĩ ở đây này. Tôi đang bị quá áp suất ở đây này. Bởi vì là bởi vì là tôi lúc đầu tôi để cái van áp suất cao ở đây, cho nên là nó bơm nhiều khí ở đây quá. Ở đây đang 3.000 này, nó đang bị rách màng nhĩ, nó bị stress thôi, không vấn đề gì cả.
Chứ còn thầy Năm béo thì chẳng qua là chưa đến giờ ăn thôi, chứ còn đây này thầy Năm béo ăn xong thì nó vẫn full tinh thần mà, chả sao cả. Chẳng qua nó cho thầy Năm học nhiều nghề quá cho nên là nó cái tinh thần nó yêu cầu nó xấp xỉ với cái tinh thần mà mình đáp ứng được thôi. Nên chỉ cần chúng ta chỉ cần là thầy Nam bị rách màng nhĩ cái là sẽ bị stress liên tục ngay. Còn các anh em khác cũng thế, là đều bị rách màng nhĩ, nó tăng stress thôi chứ còn không có vấn đề gì cả. Mà vấn đề tinh thần thì ở đây vẫn ok mà, đâu sao đâu. Cáo điệp dai các thứ này chẳng qua là đây chưa ăn thôi. Cáo điệp dai bây giờ ăn phát là sẽ được 16 điểm này, 16 điểm tinh thần là 30 mấy điểm ấy, thoải mái mà, chưa đến giờ ngày nghỉ thôi. Astroni làm cho nó một khu giải trí đi, có khu giải trí mà, phải có khu pha cà phê đàng hoàng nhá. Cộng 4 tinh thần nè. Tôi sẽ tăng thời gian nghỉ chúng nó lên. Ok chưa? 4 thời gian nghỉ mà còn vớ vẩn nữa thì ok chưa? 4 thời gian nghỉ nhá. Cho xem GAV. Phải cả xem GAV. Phải cứt thật. Anh ngại trong than khổ thì con đòi bỏ đói. Đâu ra, anh em ăn sướng vãi cứt luôn thể. Đi ăn thì được ngắm cả mẹ khu bảo tồn thiên nhiên nhá. Mẹ đến giờ nghỉ được uống cà phê giải trí các kiểu, con điều này được tăng cả điền kinh này, tinh thần này. Anh em làm tôi lại nhớ đến cái anh em lại nhòm tôi nhớ đến cái máy này. Tôi có nên cho cái máy này không nhỉ? Chúng ta có thể lọc nước xí ra cho nó uống. Ở ngay trên này thôi. Thế bây giờ là anh em nói cho tôi biết là anh em bây giờ có thích uống soda hay không? Thích uống soda là mẹ tôi vắt luôn ống ở trên này ra cho uống sơ sa, cho uống soda. Mẹ, sẵn khu nhà xí đang thừa nước anh em. Cho soda nhá. Soda này. Ai rằng nhưng mà hơi tốn điện à. Hơi tốn điện nhá. Tôi thấy ông bảo hôm nay ngáo vừa là ngáo đéo gì? What the fuck ngáo? Sao bảo tôi ngáo? Thầy ngáo thì thầy làm sao rồi? Tôi rất bình thường mà. Cái đéo nào nhỉ? Dơ quá. Khu này khu trống này tôi có thể cho nó uống soda ở trên này. Tinh thần nó thiếu cái gì? Cũng dẫn đến tăng stress nhanh. Tinh thần đâu không, tinh thần tôi đáp ứng đủ mà. Đây là nếu cáo đẹp dai thì sao lại chưa đến giờ ăn nhỉ? Thôi 4, 6, 8, 12 vừa đủ mà, vừa đủ bàn. Không thừa không thiếu, vừa đủ bàn. Chứ tắm rồi này. 2 giờ nghỉ. 2 giờ nghỉ. Chưa đến giờ nghỉ của nó hả? Đây là đến giờ nghỉ của nó này. 4 giờ nghỉ này. Đấy, đợi tí cho nó ăn uống đàng hoàng. Không thể tới. Thằng nào không thể tới?
Mày đói. Đói. Gì vậy? 4 giờ nghỉ đàng hoàng nhá. Thanh niên X Hamster. Không đi tắm. Khu bảo tồn thiên nhiên X Hamster là ok này. Thanh niên cáo DZ. Thanh niên cáo DZ. Bàn chân ẩm ướt. Ở đâu ra vậy? Ai da. Cáo DZ. Đói vô bờ bến. Ok, đói bụng. Không ăn. Tinh thần ổn. Stress tăng giảm trừ 20 mỗi cycle. Nó bị bàn chân ẩm ướt và buồn đái. Ok, thì tôi sẽ thêm một cái ca làm việc cho full thời gian nghỉ ở đây. Ca nghỉ. Xả stress. Đấy. Ok. Tôi sẽ cho thôi, cái này gọi là ngày chủ nhật đi. Ngày chủ nhật. Đấy. Cáo DZ. Xuống đây. Giải tỏa đi em. Giải tỏa đi. Chắc mới vớt được em nào đó. Đâu ra. Các phi hành gia cỗ trụ nước uống nước tái chế từ nước tiểu đó. Đây tôi lọc nước đàng hoàng ra mà. Đàng hoàng. Xong lại còn bơm CO2 và khử trùng nữa. Thì anh em lo gì. Chết làm sao được. Ăn được. Nói chung là uống được. Bơm khí ra cho đỡ bớt stress. Cái này nó sẽ dần dần thôi. Sẽ hít dần khi hít thở dần. Cái nó đang bị quá tải quá mà. Rồi, uống nước đi. Uống cà phê đi. Nó lại bị stress vì sợ bị đuổi việc. Đéo đâu, mẹ tôi cho ngày chủ nhật, mẹ cho mà một ngày chủ nhật mẹ. Ok chưa? Đâu rồi cáo? Mệt thôi, đấy nhá. Stress. Vẫn bị stress, tôi đéo hiểu. Tinh thần thấp. Thức ăn tốt, B cộng. Thức ăn B cộng mà vẫn bị ấy à? 2 giờ nghỉ. Sao lại chỉ có 2 giờ nghỉ nhỉ? Nghỉ nhiều vãi đái mà. Cáo DZ chỉ có ở nhà ăn mẹ nghỉ thôi mà. Đấy, tất cả ấy là có mỗi cáo DZ thôi. Có vẻ như là thanh niên này đang bị out ra khỏi cái vòng sinh hoạt hàng ngày ấy. Khó hiểu vậy luôn, chưa bao giờ tôi thấy để stress như thế này mà cái map này nó còn easy nữa. Cái thằng này không phải stress ở đây là do cái anh em phải biết là cái stress ấy nó gây ra là bởi vì do là cái lưu lượng khí ở trong nhà nó đang quá nhiều, dẫn tới là bị rách màng nhĩ. Cho nên là một phát nó rách màng nhĩ, thằng đệ nó sẽ bị stress. Mà những cái thằng đệ như kiểu cáo DZ này nó sẽ bị kiểu ăn vô bờ bến. Và trong lúc ăn vô bờ bến thì nó sẽ không, nó gặp những cái thời gian nghỉ này nó sẽ không nghỉ được. Đồng nghĩa với việc là tinh thần của nó sẽ giảm. Và cứ thế liên tục bị stress liên tục. Đấy. Cho nên bây giờ tôi sẽ cho nó một ngày nghỉ để nó giải tỏa mọi cái áp lực, để nó đến ngày làm việc bình thường. Nói chung là mọi thằng khác thì vẫn ok, các tinh thần nó vẫn đảm bảo. Nhưng mà chỉ có riêng thanh niên này là đéo hiểu kiểu gì. 5 giờ nghỉ luôn. Đã tắm, đã uống espresso, là đã uống cà phê, có điều là chưa ăn. Tôi xem có bàn của thanh niên cáo. Có đấy, có bàn mà. Xây giường massage, nhưng mà nếu mình không triệt, không quán triệt cái mầm mống của nó thì sau nó vẫn bị stress thôi à. Có khi tôi sẽ bơm ra ngoài, bớt ra ngoài nhá.
Bơm bớt ra đi. Khổ. Bơm bớt khí ra. Thôi bơm bớt khí ra. Cái này nói dân dã người ta gọi đến tháng đấy. Chuẩn mẹ luôn, đéo hiểu luôn. Mỗi thanh niên là bị thôi, chứ còn mấy thanh niên khác thì vẫn ok mà. Mấy thanh niên khác thì tinh thần vẫn ok hết, vẫn trên cái mức kiểm soát, trên cái mức mà nó đòi. Này, thanh niên nào cũng thế, nhưng mà mỗi thanh niên này là không được hưởng cái hiệu ứng của cái phòng ăn với lại cái phòng sinh tồn này này, cái phòng bảo tồn thiên nhiên này này. Tôi cũng đéo hiểu lắm. Đéo mẹ. Nên cái lúc khó hiểu như thế này thì làm hấp nước. Rồi, tôi sẽ cố gắng là bơm hết ra để cho bọn này nó hết cái. Tôi đã dùng cái đống tinh thần đây này. Thằng nào nó cũng phải có cái ăn trong sảnh lớn này anh em. Đây này. Tinh thần này, ăn trong sảnh lớn này cộng 6 này. Đấy, ít nhất là nó phải có thế chứ. Thức ăn dinh dưỡng cộng S. Thế bây giờ thì tôi sẽ cho thanh niên cáo DZ này. Bỏ cái này đi. Ôi trời ơi, sao nó ăn mấy cái vớ vẩn này. Bảo sao. Nhá, thanh niên cáo DZ thì tôi sẽ cấm ăn mấy cái này. Cái này cộng 4 này. Cái này cộng 4 thì thôi, bỏ cái này đi. Bỏ luôn cái này. Ăn BBQ với lại thịt cá nướng với BBQ thì không ăn rồi. Đấy, ăn từ cái này trở lên thì sẽ được cộng 12. Đấy, ăn cái này ít nhất phải ăn mấy cái đồ ngon ngon này này. Nói chung là đến tháng thôi, anh em cứ trách tôi hôm nay kiểu đéo gì là kiểu mà. Nói chung là thanh niên hôm nay đến tháng khổ. Mẹ. Gọi là động lực rồi. Hôm nay là động lực rồi. Phập hết. Hết nhạc phát yên ắng thế. Cho ăn berries rồi, berries thôi. Cái này củi lắm. Ơi em dài mà tháng gì. Cái này người ta gọi là động lực đấy. Đến cái tháng dậy thì đấy, động lực. Đâu rồi, thanh niên cáo DZ này ổn chưa? Ở đây 45/21 rồi. Đấy, thôi đi làm việc đi, hết ngày nghỉ nhá. Đi về đi. Hết chủ nhật nhá. Hết ngày chủ nhật rồi. Nhưng mày nghỉ ngơi hơi nhiều nhá. Từ cáo DZ là phải K2. Đấy, đi làm đi. Làm việc đi. Động cỡn. Đấy, được rồi, về bình thường rồi, về cái mức sinh hoạt bình thường rồi. Tôi sẽ bơm bớt cái oxy ở bên trong bay này ra. Như này chắc là ok rồi, 2000 thì là ok rồi. 1900 thì là ok rồi. Đấy, chúng nó sẽ trao đổi dần ra. Đấy. Bọn này nó sẽ hít thở dần cho nó bớt đi. Tôi sẽ kiểm tra xem còn cái hết rồi đó, chỉ có 4 cổng thôi, 4 cái lỗ thông khí thôi, hết rồi. Rồi, làm lốt cái đồ dưỡng khí. Nhôm thì thôi, không làm. Ngạt oxy. Ngạt oxy nó có thật. Cái này nó bị rách màng nhĩ thôi mà. Stress do rách màng nhĩ ấy. Nên là chứ không phải là do bị buồn đái quá đâu. Buồn đái nó chỉ một lúc thôi à. Buồn đái quá nó chỉ một lúc thôi. Nó không thể nào mà nó stress vì buồn đái ngày qua ngày thế được. Cái này là do đích thị, là chỉ do cái
Oxy thì trong nhà nó vẫn đang quá quá cái nồng độ cho phép. Tôi có nên nuôi Pocket Shell? Map này thì nhiều ấy, chắc là không nuôi nữa. Map này nhiều hóa thạch lắm ấy, cực kỳ nhiều hóa thạch luôn. Map này là dành cho thép mà. Map này là thép thì cực kỳ có thế mạnh. Đây này, tôi khoe cho anh em cái vật liệu được chế tạo này 49 tấn thép rồi. Cái tầng này thì tôi lên tôi cân hết mọi thể loại về thiên thạch các thứ. Khí không đủ vào đồ dưỡng khí kìa. Không đủ là không đủ thế nào, nhưng mà đồ khác nó vẫn đủ mà. Áp thử cái này rồi. Đấy. Được chưa? Oxy liên tục mẹ luôn. 2 máy, mỗi máy 1 dàn. Đấy. Bên dưới này bơm một nửa này. Một nửa bên dưới, một nửa bên trên này. Thừa ra thì bơm ra máy. Bơm vào máy trước, nhưng mà thừa đâu thì bơm ra ngoài bay. Chắc chắn là sẽ thử oxy. Hello hello. Dư quá cũng khổ. Hello Ren. Hello Ren. Khổ vãi đái. Đào nốt bên dưới này còn gì là đào nốt đi. Khổ thật sự, chỉ vì thanh niên kia tới tháng khổ quá. Ấy, ở bên này nhiều kim cương quá, tìm thấy mỏ. Đấm thôi, tròn chờ gì nữa. Từ từ. Đấy. Ren hôm nay được một hôm nay Chu vừa khai báo là lúc chiều này chơi Don't Step với lại gái vừa phô thế. Khổ bơ cho Chu chơi một mình, đi một mình khổ. Vừa vào phô xong. Ở đây vẫn còn một ít Wolfram. Ai chơi với gái? Ren. Soren chơi với gái. Chu vừa bảo thế, biết đâu được. Chu bạn chuột. Quen biết mà. Tôi với Chu thì lạ gì đâu. Ngày xưa tôi livestream bên Facebook á. Chu trong một cái group của Oxygen mà. Chu trong group nên là tất cả anh em trong group thì ngày xưa tôi stream bên Facebook thì anh em đều biết nhau hết. Quen mà, biết mà. Nhưng mà hồi đấy thì tôi vẫn cứ nghĩ là ấy thôi. Chu với Ren gì. Thế anh em không biết Soren à?
Soren chơi con này cũng đình đám vãi đái mà. Chu hôm nay nhiều nhân vật nổi tiếng vô thế nhỉ? Sao lại tôi cũng không biết. Chẳng qua là đúng thời điểm, đúng địa điểm thôi, đúng thời gian. Lúc đó chưa nổi. Lúc đó chưa nổi không phải. Hồi đấy là tôi chỉ ấy ở bên Facebook thôi. Còn bên YouTube ấy, bên YouTube thì tôi chỉ anh em chỉ biết tôi với những các cái video hướng dẫn ngắn thôi. Nó chỉ đâu đó khoảng chục phút, hơn chục phút các video đấy thôi. Chứ còn YouTube thì hồi đấy tôi vẫn chưa stream bên YouTube đâu. Tôi chỉ stream bên Facebook thôi. Hàng tối là tôi hay stream bên Facebook. Ngày xưa thì là stream trong group. Sau đấy thì là tôi tạo page thì nó cho tôi cái nó cho tôi tham gia cái Facebook Gaming nên là tôi stream được 1080 nên là tôi sẽ sang Facebook, tôi sang page Facebook để tôi stream thì nó được 1080 anh em xem nó nét. Stream một thời gian thì thì anh em có vẻ không ấy nữa, không nói chung là anh em cũng bận nhiều, không có thời gian xem nữa thì tôi cũng nghỉ một thời gian ở bên đấy. Đợt đấy thì tôi cũng bận nữa, vừa bận đi làm thêm ấy nên là không có thời gian stream nhiều nữa, không stream đều được nữa. Thế thì tôi thi thoảng tôi vẫn ra clip bên YouTube thôi, thế là một ngày tôi được bật kiếm tiền thì tôi quay trở lại tôi livestream bên YouTube nữa thôi. Kết hợp với này anh em bên YouTube, anh em cũng ủng hộ rất là nhiều, rất là cảm ơn tất cả anh em ủng hộ rất là nhiều nên là càng có nhiều động lực để tôi stream bên YouTube hơn. Có gái không rủ anh em đâu ra, hôm nay tôi đâu được chơi đâu. Soren chơi mảnh mà anh em kéo sao lại cứ trách tôi này nhỉ? Soren có gái chơi một mình chơi mảnh mà. Mấy lần tôi rủ Don't Step hắn kêu là bận chơi Conan rồi, bận chơi Conan, nhưng mà trong khi có gái chơi cùng mày. Sao lại tại tôi nhỉ? Hôm nay em nói em cần đôi tay. Kể chuyện đời đấu ra. Cái này ai gọi là chuyện đời, nó gọi là một chút quá khứ thôi. Rồi anh em nào mà không biết tôi ngày xưa cũng stream bên Facebook thì tôi kể lại một tí thôi cho anh em biết. Ok, bên cái này dưới này ok rồi này. Bên này download bên này nữa là được. Tôi kể lại một tí thôi. Cho anh em nào chưa biết thì tôi kể lại tí thôi. Nhá. Xem trực cũng lâu rồi mà không có chat. Trước cũng thi thoảng cũng xem ấy mà, cũng xem Soren. Nhưng mà cũng không xem nhiều. Không xem nhiều. Thi thoảng thấy stream thì cũng vào xem một lúc một nhát. Hồi đấy thì mình không mê trò này lắm đâu, mình gọi là chơi cho vui thôi, mình chơi mình giải trí thôi, không mê lắm, không gọi là nghiện quá. Bây giờ thì chơi nó khoái thật, nó nghiện, nó ghiền đấy. Nó mình chơi càng ngày càng chơi càng ghiền, con game này nó càng ngày nó càng update nhiều cái thứ hay, nhất là từ cái đợt mà nó update ấy, từ cái đợt nó ra mắt nên là càng nhiều cái thứ hay nên là mình càng ghiền hơn. Vỗ tay rồi, làm clip mới hiểu có người vào chửi cũng thấy vui. Chửi không thì là cái đấy thì mình sẽ coi như là một cái để mình rút kinh nghiệm. Người ta chửi thì cũng tốt cho mình. Tôi cực kỳ trân trọng những người chửi, tôi sẽ không để bụng những người chửi đâu.
Người ta chửi thì người cũng là một trong những cách để người ta góp ý cho mình sửa đổi thôi, thay đổi bản thân, không có gì cả nhá. Cái lúc mà anh em đăng lên là không ai chửi, không ai khen, cái lúc đấy thì nó mới cần suy nghĩ lại nhá. Có người chửi này được, có người chửi tôi nghe. Ở đây biết bao nhiêu anh em chủ tôi chết dùng các thứ rồi, quen hết rồi. Tâm sự đi, vẫn đang tâm sự đều với anh em. Hình như hôm nay uống rượu rồi nghe tâm tư lắm. Vãi cái đây. Không uống rượu, mày đâu có uống rượu đâu mà. Thầy Hiếu hình như là chưa được rồi, cho lên trung cấp. Đáo đi thầy ơi. Đến giờ nghỉ mẹ rồi. Về được mà. À đây, vướng chỗ này. Nhanh nhanh cho thầy Hiếu về đi nghỉ ngơi cái. Nhanh. Giọng nghe đánh võng lắm. Cái gì? Hôm nay có đi liên hoan một chút với ấy thôi, với anh em thôi. Cho nên là không phải là say xỉn đâu anh em. Nói chung là hơi ấy thôi, nhưng mà đến bây giờ thì còn say gì nữa, tôi uống từ chiều rồi mà. Một tí bia thôi à. Không vấn đề gì cả. Không thể gọi là say được. Có một tí bia thôi à. Nhưng mà tôi uống từ chiều đến bây giờ mà còn say nữa thì con mà chết à? Không nhá. Sắp chết rồi, chết là chết thế nào được. Mua cam đi anh em, donate mà tôi mua cam đi. Donate tôi mua cam đi. Ồ, cam thì tôi có đấy, nhưng mà nó cùi quá, nó mờ. Tôi không muốn là đấy, tôi không muốn là nó ảnh hưởng đến cái chất lượng video. Hello anh em. Vô đồn step rồi bật PVP. Làm clip như con cá vậy, toàn làm liều. What the fuck? Cái gì? Toàn làm hiều game. Sao lại toàn làm hiều? Hiều là cái gì? Mới chơi game này ngồi đào thử cái Deuterium ở bên dưới thấy cái mạch. Đố anh em nào đào được cái này luôn đấy. À, bật đi mất thì đào được. Bật đi mất thì đào được. Không vào Discord à? Discord thì cái game này thì có gì đâu mà vào Discord. Có anh em đang chơi LOL cái kìa. 5/5 mẹ rồi. Anh em đang chơi LOL kìa. Nghiện là dở rồi. Ghiền, không phải nghiện. Nghiện là nghiện thế nào? Nghiện là không thể sống thiếu. Thiếu là không làm được gì cả. Đây tôi chỉ là ghiền thôi. Nói chung là chơi nó rất là khoái. Không phải là nghiện được, không thể gọi là nghiện được. Không phải nghiện nhá. Ui mẹ nhiều. À đây là trì. Phải rồi. Thử bỏ mẹ rồi. Một tí thôi, khoảng 1 lít thôi. Ồ thế thì bây giờ nó mới ngấm rồi. Bia thì ngấm gì hả trời ơi. Bia một tí thôi à. Uống rượu bảo bây giờ nó ngấm thì nó chả nói chứ. Còn bia thì càng uống xong thì càng ngày nó càng tỉnh. Uống từ chiều rồi à. Bây giờ là bao nhiêu? Tôi uống từ lúc 5 giờ chiều. À đâu, 4 giờ chiều. 5 giờ tôi về. Uống bia thì cùng lắm là anh em phê một lúc khoảng 1 tiếng đồng hồ đến 2 tiếng đồng hồ. Cái lúc chiều, cái lúc tối tôi chơi Don't Step với anh em ấy. Đấy, khoảng đâu đó khoảng 2-3 tiếng Don't Step với anh em. Nên là lúc đấy là tôi đã chả còn gì nữa rồi. Nó gọi là hơi phê một tí thôi. Không có gì cả.
Thì anh bảo ai chửi thì anh trân trọng lên thử tí. Đó, chửi thì ok thôi, tôi nghe thôi. Chửi thì tôi ban xong tôi nghe. Chửi thì xóa comment xong rồi nghe thôi. Ok, coi như một cái tiếp nhận. Một cái tiếp nhận để sửa sai. Tất nhiên là mình cũng phải xem lại bản thân mình. Người ta chửi không có lý do người ta cả. Tất nhiên thì càng về sau thì chúng ta càng không thể nào mà làm vừa lòng tất cả mọi người được. Tuy nhiên thì trong cái mức... Ôi thôi xong. Cáo ơi là cáo. Đá magma ở đây được này. Lay chơi Don't Step là ghi rồi. Cái gì đâu. Nghiện còn cai được chứ còn nghiền là thôi rồi. Ghiền chứ không phải nghiền. Ghiền nhá. Anh em hơi bị nói ngọng đấy. Ghiền là chơi nó cuốn. Anh em phải hiểu thế. Nghiện như ông nhân vật trong Green Hell này, nghiện rồi đồ xong tìm vợ đấy. No. Đừng bao giờ đánh đồng tôi với cái thanh niên nghĩa ngáo đồ đấy. Cháu mẹ. Chơi vào xong lại chọc đá lung ta lung tung cả. Nào chửi đi. Toàn bộ anh em kênh chat ra chửi tôi à. Chỗ này mẹ chì đúng không? Chì kết hợp với lại ui, chì với lại Petro. Trước khi bị ban nhớ like và sub được rồi. Cứ like với sub thì anh em chửi thoải mái đi. Nói chung là kênh của tôi thì có con bot nó lọc chửi bậy, cho nên là anh em muốn chửi gì chửi đừng có chửi bậy là được. Kênh tôi cho chửi thoải mái nhưng mà đừng chửi bậy. Chửi bậy là bot nó khóa. Có con bot nó lọc. Chửi thoải mái. Sợ quá phải ban nó thôi. Ui sợ quá phải ban nó thôi. Này làm hâm nước cái. Sợ quá. Mạch CO2 lỏng thì nên làm gì? CO2 lỏng đây đợi tí. Đấy. Mạch CO2 lỏng này. Đó. Tôi bịt kín mà, vứt nó đấy. Ôi anh hãm hại em. Vậy thì anh không say rồi, cái này là anh đến tháng giống đệ. Vậy cả đấy đến tháng. Đâu. Rủ mèo làm tí Don't Step đi. Mèo á? Mèo là ai? Gái hả? Giọng này nó hỏng rồi. Chửi bậy. Sao lại hỏng được? Sao lại hỏng được? Đảo luôn chỗ này ra. Đảo nốt. Đảo luôn. Đảo hết mấy cái chỗ này cho nó vắng vẻ. Cho nó sạch sẽ, nó cứ dính vào mấy cái công trình của mình, nhìn nó cũng hơi bị. Đảo hết cho nó vắng vẻ. Khóa nghe mồm nó vào là được không? Khóa ai? Khóa ai? Ôi trời, anh em chửi tôi có bao giờ ấy đâu mà. À, tôi nhớ là từ trước đến giờ tôi stream thì hình như có mỗi một thanh niên là vào ngáo đá kiểu chửi tôi rất là vớ vẩn. Và thanh niên đấy hình như là éo bao giờ thấy xuất hiện trên kênh của tôi nữa. Từ đợt đấy giờ tôi không nhớ nữa, nói chung là lâu lắm rồi. Đúng một lần đấy và cũng không bao giờ thấy thanh niên ấy xuất hiện trong stream của tôi nữa. Khổ. Kết của cái việc
Chơi đồ xong đấy. Đồ ngon quá đấy mà. Rồi, múc hết cái đống này đi cho nó gọn nhẹ. Sau này có gì mình làm điện hơi nước ở dưới này luôn. Hơi nước ở đây đang nhiều. Những cái loại không thăm ngàn mà chửi người khác. À, bầu đuôi. Ok, bầu đuôi thì bot không phát hiện được. Bầu đuôi thì bot không phát hiện được thật. Có khi nào ăn ban rồi không? Tôi không biết. Nói chung là từ đợt đấy giờ nó không thấy thanh niên vào nữa. Trồng lúa vậy bao giờ mới được ăn bánh mì vậy? Ốt mẹ, bánh mì tôi ăn đều không ấy. Bánh mì tôi ăn đều. Đây nè. Nè. Bánh berry nhồi tiêu, bánh mì tiêu 342 kcal. Ok. Berry nhồi tiêu là 475. Đấy. Tôi chưa kể nó, tôi còn cá chiên kẹp thịt là 300.000 nữa. Cá chiên kẹp thịt đấy. Bánh mì tiêu đây 300. Đây 300 này, 342. Làm phát giọng nam tính đi, what the. Đéo được rồi, thế này anh em đéo tin tưởng thôi, thì đéo được rồi. Không ổn, không ổn. Không tin tưởng được rồi. Bầu đuôi bot kia không phát hiện được, nhưng bot chạy bằng cơm phát hiện được. Còn 3 con bot màu xanh xanh nữa cơ mà. Nó gì. Nhưng mà mấy cái từ đấy thì thoải mái, cho anh em thoải mái. Miễn sao nó không quá là ấy được, anh em tự hiểu với nhau thôi. Những cái từ như thế thì anh em hiểu với nhau thôi. Thì nói chung là nói ngược nói lái đi một tí thì không có tục quá là được. Tôi chỉ không, tôi cũng hơi dị ứng với mấy cái từ nó tục quá, nên là tôi phải cài bot những cái từ nó thô tục như thế. Bot này gọi gì? Tí Strand Deep không? Strand Deep vừa hôm qua chơi xong mà. Tí nữa không anh em ơi. Tí tôi xem là chưa biết là tí chơi xem gì nữa, hay tí tính tiếp. Strand Deep vừa hôm qua chơi xong mà. Móc thang xuống, móc thang xuống. Ây, vẫn quên chưa tắt cái này. Đập đá Green Hell. Green Hell đêm K2 anh em không chơi được. Chơi một mình tôi thì buồn bỏ xừ đấy. Green Hell anh em chỉ chơi được K1 thôi. K2 thì Green Hell anh em sẽ không tham gia được. Chơi một mình thì khác gì chơi ở lon đâu à. Tôi là mốt chứ không đâu phải bot đâu. Như gần giống như kiểu có chức vụ giống như bot mà. Đảo luôn cho anh ra. La. Ở bên này không đào được hả? À đây. Phá cái này ra. Phá cái này ra là được. Xem thử The Long Dark. The Long Dark à? Sắp tới thì không biết là tìm con game nào nó chân thực một chút thì chúng ta chơi nhỉ. Cũng sinh tồn nhưng mà nó chân thực mà nó hay ho một tí. Game giả lập Thạch Sùng anh để đâu rồi? Thạch Sùng á? Thạch Sùng là con game nào nhỉ? À Thạch Sùng. Tôi nhớ rồi. Con đấy tôi phá đảo rồi, nhưng mà bây giờ chúng ta nếu mà chơi thì chỉ chơi mốt thôi anh em.
Đợi hôm nào anh em vào tấu hài thì chúng ta sẽ chơi một cái chế độ mốt. Được, cũng được. The Long Dark sinh tồn mắc chân thực. The Long Dark. Ok. Đợi sale rồi tính tiếp. Tiền không có thì chỉ đợi sale thôi. Sắp đến summer sale rồi anh em. Tích tiền dần đi. Anh em chuẩn bị tiền dần đến summer sale thì anh em sắm luôn cho mình những con game hay ho nữa. Tôi đang đợi mãi con GTA 5 đấy. Mẹ cái quạt. Cái quạt nó thổi thẳng vào mồm. Ho quá, không có cổ quá. Tôi có thể cắt hoặc tạo nên các clip ngắn kiểu hướng dẫn từ kênh của bạn được không? Được anh em. Mà anh em cắt cùng thì anh em để cho tôi cái link gốc ở dưới phần mô tả là ok. Cảm ơn anh em nhé. Anh em cắt thoải mái. Có điều anh em để giúp tôi cái link gốc ở dưới phần mô tả, hoặc là anh em để cho tôi cái credit ở dưới phần mô tả là ok. Cảm ơn anh em nhé. Chỗ này chắc là phá được rồi này. Tôi sẽ phá hết toàn bộ cái chỗ đấy đi. Đây có một cái máy kích thích cho thanh niên nào bây giờ? Tốt nhất là cho tôi, không cho ai hết. Ở đây này, chạy xuống đây. Ấy đừng, này, ở cái này phá được. Nhảy đây này, nhảy đây này, trèo lên này. Ok. Ở đây không xuống được hả? Obana Onana. Gì? Nhưng người đăng là kênh của bạn chứ không phải do kênh do tôi lập tên là như nào? Người đăng là kênh của bạn chứ không phải kênh do tôi lập tên. Chưa hiểu ý em lắm, chưa hiểu. À, có nghĩ được mấy kiểu video hài từ stream của anh mà mấy đều lười. Mấy cái phần mềm chỉnh sửa video lên lại thôi. Cái phần mềm này anh em dùng Premiere rất là ok mà. Cái phần mềm đấy khá là nhẹ và khá là ổn định. Cộng thêm với cả nó đồng bộ với tất cả các cái phần mềm Adobe nữa. Adobe, đọc là Adobe. Các phần mềm Adobe nó đồng bộ với nhau ấy, nó có sự thống nhất với nhau. Cho nên là dùng Premiere rất là ổn. Anh em có thể anh em nào edit thì có thể dùng Premiere. Tôi recommend cho anh em cái phần mềm Premiere khá là ok. Bản thân tôi trước giờ tôi cũng rất là, ngày xưa thì tôi dùng Sony Vegas anh em ạ. Ngày xưa tôi hay dùng Sony Vegas, nhưng mà khoảng cách đây khoảng 1-2 năm thì tôi đã chuyển hết sang Premiere rồi, bắt đầu học hết Premiere thì tôi đã thấy nó ok hơn. Lúc đầu thì tiếp cận cũng khá là khó, nhưng mà dùng một thời gian thì cũng quen hết kết hợp với việc là nó đồng bộ với các cái phần mềm Adobe khác ấy. Mình đang edit ở bên Premiere thì mình có thể cắt một đoạn ra, mình chuyển luôn sang After Effects hoặc là Photoshop này, mình có thể cắt ghép luôn ở bên cái phần mềm thứ hai của cái Adobe đấy. Và sau đó thì mình có thể quay trở lại tiếp tục edit tiếp cái video đấy ở bên Premiere. Nó không hề phải qua những cái khâu cắt ghép rồi là kéo thả import với export các thứ, nó rất là lằng ngoằng khi mình làm ở trên những các cái phần mềm khác. Tức là edit xong rồi đưa cho anh đăng đấy. Tôi làm clip ngắn hướng dẫn cho người mới
chơi như tôi gửi file hoàn chỉnh là bạn đăng lên kênh của bạn. Rồi hiểu rồi. Thế thì cái này có gì anh em gửi mail qua cái gửi mail qua cái email ở bên dưới phần mô tả giúp tôi nhá. Dưới phần mô tả sẽ có một cái địa chỉ email, anh em có gì anh em trao đổi với tôi qua cái email bên dưới nhá. Cảm ơn anh em. Bên dưới phần mô tả là có một cái email đấy. Anh em có thể trao đổi với tôi qua cái email đấy nhá. Bay của mình hôm nay có vẻ khá là thông suốt rồi. Bên dưới này toàn là hơi nước với lại sao ga. Nhiều cây băng cây mà chưa lấy được. Không phá được cái này à? Ơ, nhìn đây, nhìn xuống. What the fuck, không tháo được. Em ở đây đi. Ok anh em nhá. Ok. Ngày xưa tôi rất sợ bấm vào cái nút tóm tắt thuộc địa này vì cái bản mode tiếng Việt nó bị xung đột. Rất may là có AD của bên Link Never Die đã bày cho tôi cách fix. Mỗi lần ấn vào cái thành tựu này đều bị crash do xung đột hai cái từ nó giống nhau. Rồi ok. Lại đáy dầm rồi, no patch chop. Lại đau lưng rồi. Tin. Tạm ổn rồi đấy. Hôm nay là chúng ta đã khai quật được cái đống cái khu dầu rồi. Đấy. Lần sau chúng ta chỉ cần cắm máy các thứ vào là chúng ta ấy được thôi. Tuy nhiên thì có thể là chúng ta phải xử lý một chút cái hơi nước ở đây đi. Hơi nước ở đây nó bốc hơi nhiều quá. Có thể là làm nó bốc ở như thế này rồi. Nó lan hơi nhiều rồi. Khá ổn. Ok. Có lẽ là hôm nay chúng ta K1 sẽ dừng lại ở đây thôi anh em. Đấy, được ok rồi này. Để leo lên được 2 ô nhưng xuống 2 ô thì không được, để thông minh vậy. Leo được 2 ô xuống 2 ô được mà, từ trên này xuống 2 ô được. À đây 3 ô, ở đây 3 ô rồi. 3 ô thì nó không về được. Ở đây phải đào cái này ra. Đào nốt cái này ra. Nó lên được. Ở chỗ này tôi quên. Nhìn nhầm. Rồi ok. Rất là cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Cái khu này còn phải xử lý nhiều đấy. Ok, rất cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi và ủng hộ nhé. Hẹn gặp lại anh em trong K2. Bye bye.